All right, so let's get started. Welcome to our masterclass today, Debating for Beginners. It's my honor to have Ming as our host and also the guest speaker for the debating masterclass. And now here we go. It is also the first time that we see Ming because I've been hiding it from people. Okay, so Ming, can you raise your voice? Hi, am I audible? Yes, you are. Okay, cool. All right, it's nice to meet everyone. So my name is Nate. So how this is going to go is I'm going to be doing a brief introduction about myself. And then I'm going to talk about debating and why we care about debating. I'm going to go over some jargon, some debate language, some debate jargon that we need to we start the workshop. And then I'm going to talk about basic argumentation skills and rebuttal skills. So if there are any questions, I would prefer people to just open up their mic and interrupt me. I'm perfectly okay with that. To just interrupt me. I don't think I'll be checking the chat too often. I mean, you can still send a message to the chat, but I would prefer you to just ask your question vocally so that everyone in the Zoom can also hear your question. Okay, a bit of introduction about myself. My name is Ming. I am currently a university student in the United States. I've been debating for quite a while now, for I'd say like 5 years. I was the coach and judge of Chung Team on VTV7 in 2021. I was on Team WSTC Vietnam in 2020, which is sort of like the high school debate team in Vietnam that competes at the World Schools Debating Championship. And I have a plethora of other debating experience that I accumulated throughout the years. I don't debate too often anymore, but I've noticed how having debate skills and being able to make arguments, being able to make rebuttals, being able to sort of, call out nonsense and read arguments has helped me in navigating my everyday life, whether it be politics, the political climate in the United States, or just writing essays in university. And I'm a math major. I study mathematics, but even so I still find debating extremely useful. And I think that was sort of the impetus for making this workshop. I think that whether or not people choose to pursue competitive debating as a sport, I think whether or not people choose to pursue competitive debating as a sport doesn't take away from the benefits that competitive debating can have. Okay, so how this is going to go is I'm going to introduce debating in sort of a competitive in a competitive debating sort of mindset, right? So because competitive debating is sort of like the sport where you have a motion and you have two teams to argue for or against the motion. So what is a motion? So a motion is just basically a statement where yes. Ming, I'm sorry for interrupting you, but I think the mic, it's quite hard for us to keep up. So can you please slow down a little bit because we have students of different English command here and really emphasize on the keywords. Okay, yeah. All right. Is it a problem with my speed or is it a problem with the audio quality? I think both are okay. You just need to slow down just a little bit. Okay. Yes. Thank you. Okay. All right. Yeah, that sounds good. Okay. So
So competitive debating is the sport where you have one motion and you have two teams debating for or against that motion. What is a motion? A motion is basically a statement that expresses some point of view or a course of action that this house, that chúng tôi, would want to take, right? So for instance, this house would ban boxing, or this house believes that parents should be held accountable for their children's crimes. This is a point of view or a course of action that should or should not be conducted. And as the proposition side, your goal is to make arguments to support this motion, and as the opposition side, your goal is to make arguments to oppose the motion. That's basically what a motion is and how competitive debating works. So, so the motion is sort of like the thing that you want to defend or attack. You want to support or oppose the motion. And your goal is to make arguments to, like arguments will be your tools to defend or attack the motion. So we're going to get into some warm up, right? So this is some motions that can appear at competitive debating tournaments. Okay, are there any questions about what a motion is? Okay. Going once, Can you give an going example twice? of a motion in Vietnamese? Sure. So in Vietnamese, okay. Yeah, so basically these motions, but translated into Vietnamese. Sorry, I normally debate in English, so I don't have a motion off the top of my head in Vietnamese, but I guess Just an example. So yeah, how an example. So the first motion in Vietnamese it would be chúng tôi tin rằng bố mẹ nên chịu trách nhiệm cho những cái tội phạm của những cái crimes của đứa con của mình. Đấy sẽ là cái motion này ở trong tiếng Việt. Một bên sẽ ủng hộ quan điểm này, một bên sẽ phản đối quan điểm này. Hoặc là cái motion thứ ba, chúng tôi hối tiếc sự nổi dậy của văn hóa tẩy chay, tức là cái văn hóa mà kiểu mọi người hay đăng phốt nhau trên mạng xã hội và call out nhau, tẩy chay nhau kiểu như thế. Một bên sẽ nói rằng là cái văn hóa này nó mang lại nhiều cái lợi ích cho việc call out những cái hành vi xấu của người khác, ví dụ như là những cái vụ việc liên quan đến sexual harassment chẳng hạn. Một bên sẽ nói rằng là nó bị quá thổi phồng lên và nó không tốt, kiểu mọi người kiểu tẩy chay nhau nhiều quá và nó không tốt, nó kiểu gây nhiều xích mích kiểu thế. Motion thứ hai ở giữa thì sẽ là chúng tôi phản đối quan niệm rằng tình yêu là vô điều kiện. Một bên sẽ nói rằng là tại sao quan điểm này nó không tốt, tại sao quan niệm này nó khiến cho, có lẽ nó khiến cho nhiều người phụ nữ phải chịu những cái áp bức trong mối quan hệ hay là trong gia đình. Một bên sẽ nói rằng tại sao cái quan niệm này tốt và cái quan niệm này nó khiến cho tình yêu và xã hội tốt đẹp hơn chẳng hạn. Thì these are a few examples of what a motion could look like in competitive debating. Okay, are there any questions about this? Thật ra mai em có thể give cả cái này bằng tiếng Việt cũng được nếu mà mọi người comfortable với tiếng Việt hơn. Slides thì sẽ vẫn bằng tiếng Anh. Good.
Okay, thế là chị hiểu motion nó giống như một cái statement đúng không? Yeah. Một cái statement Nhưng mà nó có thể là là khẳng định hoặc là phủ định. yeah. Mọi người có muốn mình kiểu give cái workshop này bằng tiếng Việt hết không? Mình có thể nói tiếng Việt hết hoặc là tại sợ mình nói tiếng Anh mình bị nhiều khi nói hơi nhanh. It's been your habit, right? Yeah. Okay, well, nếu người muốn deliver em vote tiếng Việt à? Tiếng Anh. Đây sẽ là một debate đúng không? Đây sẽ có hai phe, một bên sẽ là debate for English, một bên sẽ là for Okay. Vietnamese. Có vẻ nhiều bạn nói tiếng Anh hơn. Okay, cool. All right, so I'll continue speaking in English. All right. Okay. Em có thể thử bỏ cái máy tính để xem là nó có audible hơn không? Dạ. Cái loa của em, cái mic của em ấy. Em có muốn là dùng xem nó có audible hơn không? Tại chị thấy nó cũng hơi rẻ mà giọng em đã trầm sẵn rồi. Okay. Is this more audible? Okay, so the key is just slowing down, right? Yes. Okay. All right. Cool. Okay, so that is essentially what a motion is. A motion is just it could be an action, it could be a normative statement, it could be a statement of it's some propositional statement with a true or false value that both sides either need to prove that is true or prove that it is false. So it is some proposition. We prove a motion by making arguments. Arguments are the main topic of today's workshop. So an argument is basically something you say to prove to the judge that your side is correct. So an argument is pretty intuitive. We make arguments in our everyday lives. When we're persuading our parents to let us do something, when we are convincing our friends to, I don't know, go to hang out with us or to go to our favorite coffee shops, that is making an argument. We're making an argument for something. I think that arguments are pretty intuitive. However, most people, because of how intuitive they are, most people don't know how to correctly make arguments. And that's what I'm going to be trying to do today. So firstly, what must a strong argument have? I call this the 3 pillars for a strong argument. So the 3 pillars for a strong argument are, firstly, the argument must be relevant. Cái luận điểm này nó cần phải liên quan cái chủ đề mà mình bảo vệ. The second pillar of an argument is it must be true. Nó cần phải đúng. And lastly, the third pillar for an argument is it must be important. So, right, like if an argument is relevant, but it is neither true nor important, then you can't say it is a good argument, right? If I am making the argument for why homework should be banned from schools, and my argument is neither true nor important, but it is tangentially related to the topic, it is relevant, but it is not true or important. It is not a good argument, right? If you miss any one of these 3 pillars, it won't be a good argument. If your argument is both relevant and true, but not important, then the person listening to your argument does not have to care about your argument. If your argument is relevant and important, but it is not true, then your argument is just, bogus. It doesn't make sense because it is just simply not true. If I am to argue for why schools should ban homework, and I say that, students have to spend 19 hours a day on homework, this is pretty important, right? This is a very important piece of context that students are spending way too much time on homework. It is relevant. It is definitely relevant to the topic, but it is simply not true, right? Students do not have to spend 19 hours a day on homework. Therefore, this would not be a good argument because it is not true. Also, if your argument is both true and important, but it is not relevant to the topic, then the person listening to your argument doesn't really have to care about what you have to say. If I want to say why school should ban homework, and I make a
really strong, true, and important argument about how I don't know, Western education is too, the narrative of Western education is too liberal dominant. That has no implication or no relevance to the topic about how homework should be banned. Then it is simply not a good argument, because the speaker doesn't really have to care about what you have to say, because it's not related to this discussion at hand. So those are the three pillars of an argument. Each one is equally as important as the other. You can think of it as like a tripod, right? If you miss one of the legs of a tripod, your tripod doesn't stand. So I think this is important to keep in mind because of two reasons. Firstly, this is important to keep in mind because it guides us in making an argument. And secondly, it sort of informs us the structure of how an argument should be, right? So I'm going to give the structure of how I would make an argument. I'm going to let you guys practice, and I'm going to let you guys find some common mistakes in arguments, but they are all informed from the pillars of an argument. Okay, so are there any questions about this before we move on? Can you elaborate on reasons, like reasonings to prove why it is important? How to know that it is important? It might be important to you, but it's not important to the interlocutor. Right, that is a very good question. I will talk about that later on. There is a portion of this slide dedicated to proving importance. But to briefly answer your question, there are a few metrics to which you can show something is important. One, you can show that it has a large scale of impact. So if you want to say that we should ban consumption of meat because it leads to more, it will reduce global warming. The scale of our impact is quite large. It impacts a lot of different stakeholders. So the first is scale of impact. The second is the likelihood to which it happens, right? So if you have this doomsday scenario that is extremely important and is going to impact a lot of people, but the probability of it happening is pretty low, then it's not important. But likewise, if you have something that doesn't impact a lot of people, but is super high probability, then it is also not important, right? So this is why, I don't know, if like nuclear power plants still exist, right? The likelihood of a nuclear power plant having a fallout like Chernobyl is quite low, like 1 in like 10 million or something like that. So like the likelihood of it happening is quite low, even though if it happens, it'll impact a lot of people. Therefore, it doesn't have a lot of harm, if that makes sense. So there are two ways to weigh an argument: one based on like the scale of impact, and two based on the likelihood of it happening. We also have like other factors such as like urgency or like irreversibility, but I'm going to save those for later. But yeah, so yeah, mostly based on scale and likelihood. I also understand your question about like different people having different metrics about what they find important. So perhaps one person could find one person could be like a utilitarianist, right? One person could be could operate under a different moral dogma. Or like two people could have conflicting metrics about what they find important, and that happens in debating all the time. One side could find that the environment is more important, and one side could find that the economy is more important. In that case, both sides would make arguments about why their metric is so that, if that answers your question. Yeah, surely. All right. Are there? Yeah. So just to summarize, I know I went a bit on a tangent, but likelihood and scale.
but there are also times where just both sides are just disagree on fundamentally what they should care about. But that would be more advanced debating later on. Làm sao để tạo một thang đo tốt? Okay, so có một bạn hỏi là làm sao để tạo một thang đo tốt? Okay, đối với những bạn mà chưa debate thì thang đo là một cái tiêu chí để đánh giá một cái trận debate. Ví dụ như một cái trận tranh biện liên quan đến như có một bạn chưa mute cái mic. Okay, thang đo là một cái tiêu chí để đánh giá trận tranh biện. Ví dụ như là trong trận tranh biện nó có mình nên quan tâm về đối tượng nào, mình nên bảo vệ môi trường hay nên bảo vệ nền kinh tế chẳng hạn. Thì bạn hỏi là làm sao để tạo một cái thang đo tốt. Một cái thang đo tốt mình nghĩ nó cũng sẽ giống như một cái argument tốt. Thứ nhất nó cần phải liên quan đến cái topic, thứ hai nó cần phải quan trọng, nó cần phải ảnh hưởng đến nhiều người, và thứ ba là nó cần phải đúng. Cái mình nói nó cần phải đúng, nhưng mà mình cũng không muốn nói quá nhiều về cái này bởi vì nó nâng cao hơn một chút và nó không quá liên quan đến cái buổi hôm nay. Nếu mà bạn có thêm câu hỏi thì bạn có thể gửi email mình sẽ attach email của mình ở cuối buổi hôm nay. Okay, moving on. All right, this is an example of a good argument. For the sake of time, you probably won't watch this, but I'll give my own examples later on. Okay, so the framework or the structure of an argument. How does an argument go? First, you need to have your claim. What is the thesis of your argument? And this is where I think relevance comes into play. Your thesis needs to be relevant to your topic. Right off the bat, if your claim is something that is entirely unrelated to your topic, then it is irrelevant. It is an irrelevant argument. Next, you have reasoning as to why your thesis is true. So you can either have I call it horizontal reasoning. So you have many reasons why something is true, or you can have a vertical reason. So you have one very well-established reason why something is true. In debating, people usually give a combination of both vertical reasoning and horizontal reasoning, right? So people usually give 3 reasons why something is true, and then for each of those 3 reasons, you follow up on those reasons and you expand. You go vertically why each thing is true. So for instance, to the motion, this house believes that parents should be punished for their children's crimes. My claim here would be parents indirectly shape the children into the person. Parents shaped the children into who they were, indirectly causing the crime. So parents, bear responsibility for the crimes that their children committed. So my claim is parents bear responsibility for the crimes that their children committed. I have 3 reasons why this is true. Firstly, because parents educated their children. Parents were the people to set boundaries and to teach their children about morality and what is right and what is wrong. If a child has a skewed sense of morality, that is usually because of the parents' failure to educate the child. Secondly, parents decided where their students go to school, who their students hang out with, the environment in which the child grew up in. The environment in which a child grows up in is very consequential in whether or not that child becomes a good or bad person, and it's because the parents had a lot of say in deciding which environment the child grew up in. If the child became a bad person, I think that the parent is largely responsible. And lastly, parents set example for their children, right? So sometimes our parents, if parents are abusive or parents are abusive or have bad tendencies themselves, then the child easily picks up on those tendencies, which shapes the child's personality
and could contribute to the child committing crimes in the future, for instance. So that is, so my argument is parents are responsible for their children's crimes. I have 3 reasons. So I have 3 horizontal reasons why that is true, and then I elaborate on each of those reasons. So firstly, you have your claim, and then you have your reasoning. That's what I just did. And then you have evidence. So evidence, you know, a lot of people think that evidence is statistics, or evidence is citing some arbitrary study that some school in the Middle East made, right? I don't think that is the case. Evidence does not need to be in the form of hard statistics or some, you know, very esoteric journal. Evidence can also be in the form of just an illustration of how your point works in the real world. I think that the point of evidence in debating is to show the judge and show the listener an illustration of how your point works, because your claim and your reasoning are quite vague, but your evidence sort of shows one hypothetical scenario as to how this could play out. So notice how I use the word hypothetical. I don't think that the evidence needs to always be a case study. If it is a case study, that is good, right? But oftentimes in debating, it is very impromptu. We have like 15 to 30 minutes to prepare a motion. You don't have all the case studies in the world. So it is often, it is suffice to sort of pull out an illustrative example. So how does an illustrative example go? So for the motion about how parents should be responsible for their children's crimes, my evidence here would be, imagine a child growing up in an abusive household where the father and the mother constantly bicker at each other. The father is an alcoholic and is extremely abusive. This failure to educate their child, and coupled with the bad example of violence set by the parents, means that the child is more likely to grow up to be an abusive and violent person. Right? This is sort of just an illustration of how this point goes. It's in debating, you know, this is what I would call evidence, but again, it is not like some statistic about how like 64% of parents are like this way or that way. It is an illustration of how the world works. Statistics are also fine, but I think it is important to understand the goal of evidence. Evidence is to illustrate and is to explain how your argument works in the real world. Statistics are a good way of doing that, but they are not the only way of doing that. So you can cite some statistics about how this often happens, but you can also give an illustrative example that is intuitive to the listener. So the listener has a more has more intuition as to how what you are saying plays out in the real world. And lastly, importance. So basically explaining and proving your thesis, how this is important, why your thesis is important. Trước khi mà mình chuyển sang cái phần importance ấy, thì chị muốn tổng kết lại cái phần này bằng tiếng Việt để cho các bạn keep up được. Và cái phần này chị rất là đồng ý với Minh ở cái đoạn nói về evidence ấy, tiếng Việt là bằng chứng, đúng không? Minh chứng hoặc là dẫn chứng. Đấy, thì thực ra nó cũng có một cái điểm tương đồng khi mà các bạn viết bài IELTS Writing Task 2 ấy. Nó giống như là debate, là các bạn có xu hướng là nghĩ là những cái liên quan đến dẫn chứng là nó phải rất là mang tính con số, statistics. Nó phải được dẫn chứng từ một cái kiểu research, từ một trường đại học nào đấy, như ngày xưa các cô hay dạy chúng ta là kiểu according to research from Harvard University chẳng hạn, mặc dù là mình cũng không biết là có cái research đấy thật không. Và sau đấy thì mình đưa ra một cái số liệu nó rất là mơ hồ. Đấy. Thế nhưng mà đấy không phải là cách duy nhất và cũng không hẳn là cách tốt nhất để chúng ta có thể đưa dẫn chứng. Đó, mà như Minh vừa nói là dẫn chứng nó là một cái illustration, tức là một cái cách diễn đạt, một cách thể hiện của cái reasoning của các bạn ở trong đời sống thực tế, in the real world. Đấy, thì em có thể nói lại bằng tiếng Việt là cái ví dụ vừa rồi của em cho cái việc là parents, tức là bố mẹ nên bị phạt như thế nào không? Ok, thì cái kiến nghị hồi nãy là cái kiến nghị hồi nãy là chúng tôi tin rằng bố mẹ nên chịu trách nhiệm cho gọi là những cái crimes, những cái tội phạm của đứa con của mình. Thì cái
argument mà mình đưa là bố mẹ là người đã gián tiếp gián tiếp tạo ra những cái crime này, đã gián tiếp kiểu commit những cái crime này. Và cái reasoning của mình là có 3 lý do tại sao. Thứ nhất là bởi vì bố mẹ là người giáo dục đứa con của họ, họ là người cho con cái biết thế nào là đúng, thế nào là sai. Thế nên khi con cái lớn lên và commit những cái crimes, trở thành một người tội phạm, thì đấy là lỗi của bố mẹ không giáo dục tốt, không giáo dục đứa con tốt. Lý do thứ hai, có thể là trong những cái trường hợp mà bố mẹ có giáo dục tốt nhưng mà đứa con họ bị đặt ở trong kiểu những cái xung quanh đứa con có những cái tấm gương xấu, những cái bad influence, những người bạn xấu chẳng hạn, thì đấy vẫn là lỗi của bố mẹ, bởi vì bố mẹ là người được quyết định là đứa con lớn lên trong hoàn cảnh như nào, được đi học ở môi trường như thế nào, được tiếp cận với giáo viên như nào, surrounding của đứa con đấy như thế nào. Nên bố mẹ vẫn gián tiếp tạo ra những, đây vẫn là lỗi của bố mẹ, và bố mẹ đang vẫn gián tiếp tạo ra cái crime đó. Và cái thứ ba, trong nhiều trường hợp tại gia đình bố mẹ không có đưa ra những cái good example, những cái bố mẹ cũng có những cái hành vi xấu, nên là đứa con bắt chước theo. Ví dụ như là kiểu nếu mà ông bố là một người hút thuốc lá chẳng hạn, thì người con cũng sẽ lớn lên sẽ hút thuốc lá. Thì đấy là cái claim và cái reasoning của mình. Cái evidence của mình ở đây, mình có thể đưa ra một cái evidence là các bạn cứ tưởng tượng một cái gia đình mà bố mẹ người bố liên tục kiểu đánh đập người vợ và người con. Trong cái gia đình này thì khi người con lớn lên, người con cũng sẽ có những cái xu hướng bạo lực, bởi vì bởi vì nó nhìn theo và nó kiểu học từ người bố của nó. Thì trong trường hợp này, nếu mà người con họ có commit những cái crimes, họ có trở thành một con người bạo lực, thì cái này là lỗi của người bố từ hồi xưa đã kiểu để lại dấu ấn này vào người con. Thì đấy là đấy là một cái ví dụ, đấy là một cái illustration để mọi người thấy là cái này nó sẽ diễn ra như thế nào. Thì đấy là cái framework của một cái luận điểm, đúng không? Sẽ có một cái tiền đề, một vài cái reasoning, tức là như hồi nãy mình nói là có thể có những cái reasoning theo chiều ngang. Và reasoning theo chiều ngang tức là chúng tôi có 3 lý do tại sao cái này đúng, chúng tôi có 4 lý do tại sao cái này đúng chẳng hạn. Và có reasoning theo chiều dọc, tức là đối với từng lý do thì mình phân tích sâu hơn tại sao cái lý do này đúng. Và sau đó sẽ có dẫn chứng. Thì như hồi nãy chị Claire có nói là dẫn chứng có rất là nhiều cách để mình có thể đưa ra dẫn chứng. Mình có thể đưa ra số liệu, nhưng mình cũng có thể đưa ra một cái ví dụ minh họa, hay là một cái câu chuyện nào đấy để người nghe hay là người đọc họ hình dung được cái mình nói. Sau đó mình có phần cuối cùng là mình nói là tại sao cái luận điểm của mình quan trọng. Thì như các bạn có thể thấy là ba cái pillar, ba cái cái trụ cột của một cái luận điểm là luận điểm cần phải liên quan, cần phải đúng và cần phải quan trọng. Thì trong cái framework này thì nó đang cover cả ba cái pillar đó. Cái phần claim và cái phần evidence nó giúp cho người nghe cảm giác được tại sao cái luận điểm này nó lại liên quan. Cái phần reasoning là đang chứng minh tại sao luận điểm của mình đúng, và phần importance là đang chứng minh tại sao luận điểm của mình quan trọng. Thì đấy là cái framework của một cái argument. Mình nghĩ là bình thường mình sẽ theo cái framework này để mình đưa ra một cái argument, hoặc là mình viết một cái luận điểm, mình cũng theo cái framework này. Mà tất nhiên là nó không cần phải cứng ngắt. Nhiều khi mình có thể đưa evidence lên trước, sau đó reasoning sau, bởi vì nhiều khi cái reasoning của mình nó rất là mơ hồ, và mình giải thích một hồi họ không hiểu, thì nó sẽ không thay bằng việc mình đưa ra cái dẫn chứng từ đầu để họ hình dung cái bối cảnh trước, sau đó mình đưa ra cái reasoning. Tức là cái framework này nó ngoài cái claim, tức là mình nói cái gì thì mình chứng minh cái gì thì mình phải nói tại sao là đúng ngay từ ban đầu. Nhưng mà ngoài cái phần claim này thì reasoning, evidence, importance theo mình bất cứ tổ hợp nào của nó đều có thể được. Ok. Right. Thì đây mình cũng nói khá nhiều về claim
các thứ như nào rồi, nhưng mà để nói ngắn gọn này, cái claim của mình bình thường sẽ là cái thesis của mình sẽ thường là chúng tôi ủng hộ hay là phản đối cái kiến nghị, bởi vì nó sẽ gì đó X sẽ là một cái kiểu specific harm or specific good. Ví dụ we support banning meat because it will reduce global warming. Đấy sẽ là cái claim của mình, nó rất là concise và rất là simple nhưng mà nó straight to the point. Okay. Secondly, reasoning. Like I said, reasoning has to have two parts of reasoning. You can have horizontal reasoning or you can have vertical reasoning. So variety, so more than one reason why your claim is true, and depth, a good explanation as to why each reason is true. I'm going to go over these slides pretty quickly because I already talked about them here. This is just basically repeating what I already talked about. But yeah, so an example, right? We support banning meat because it will reduce global warming, right? So this is a very clear statement, a very clear claim. Reasoning, this is true because firstly, you have to burn a lot of fossil fuels when processing and transporting meat. So this is bad for the environment because you're releasing a lot of fossil fuels. Secondly, pigs and cows produce a lot of greenhouse gases. Their waste produces a lot of greenhouse gases. Because of the rise of global demand for, because of the rise of global meat consumption, people have to, there are a lot of pigs and cows. There are more and more pigs and cows being raised and being farmed, which contribute to a lot of methane gas in the environment, which increases global warming. And thirdly, the land use. To be able to farm cows, to be able to farm pigs and cows, you have to have a lot of land. How people get this land is they burn forests. So there's like some study about how the amount of land needed to needed for cows is like the size of India or something like that. So that's like the amount of the amount of like forest, the amount of land you need is like the size of India, and that's not easy to get. So you have to people often burn forests to get this type of land. So notice how I have a claim. I have 3 reasons why my claim is true, and for each of the reasons I explain furthermore why the reason why it is true, right? So yeah, so I think that like for IELTS, right, basically for your writing is basically one big argument. I mean, correct me if I'm wrong. I am certainly not an IELTS expert, but it seems to be one argument. Sorry, you're making multiple arguments, but all right, never mind, scratch that. But how you can kind of understand this is, I like to say that each reason is sort of a sub-argument, right? So you have your big argument and you have like you have like 3 sub-arguments as to why your main argument is true. Are there any questions on this? Ok, thì đây là mình wrap up một chút nhé. Là đoạn này thì mình đang đưa ra một cái ví dụ về a variety of reasons, đó là đang phát triển theo chiều ngang, đúng không Minh? Vâng, và sau đó mình phát triển theo chiều ngang rồi thì mình cũng phải giải thích từng lý do, mình phải nói nhiều hơn về mỗi cái này, mình giải thích vì sao cái này đúng, thì để theo chiều dọc nữa. Tức là nếu mà mình chỉ nói là mình nên ban meat bởi vì nó sẽ reduce global warming, 3 lý do. Thứ nhất là nó reduce fossil fuel, thứ hai là nó reduce methane gas, thứ ba là nó tiết kiệm được diện tích đất, thì đấy là chỉ theo chiều ngang, nhưng mà theo chiều dọc nữa thì mình cần phải giải thích tại sao từng cái lý do đấy đúng. Ok, thì bây giờ mình sẽ cho mọi người một cái phần mini bài tập nhé, tại vì ở đây mình cũng đang để trống cái ý số 2 một nửa và ý số 3 một nửa. Đấy, thì đặc biệt là ý số 3 ở đây là mới có cái phần đưa ngang ra thôi chứ chưa có phần đi sâu. Đó. Và mình thấy là đây là một cái lỗi rất cực kỳ common của các bạn khi mà làm writing test 2 ấy, là cứ đưa ra luận điểm và assume là người ta phải hiểu hoặc là người ta phải thấy là nó reasonable, chứ mình không đi đến tận cùng một gốc rễ. Đấy.
Thì như mình có mention là một trong những cái key, những cái yếu tố quan trọng của việc đưa ra bất cứ một cái reasons nào để support cho cái luận điểm của mình, nó đều phải là có depth và có variety. Đấy, tức là nó vừa có cái độ rộng ấy, nhưng mà nó cũng phải có đủ độ sâu. Đó. Thì bây giờ mọi người có thể brainstorm khoảng 1 đến 2 phút và sau đấy mọi người thử gõ vào để hoàn thiện nốt cái ý 2 và ý 3 nhé. Đấy, để tăng cái chiều sâu cho cái argument này. Tiện đây nhắc đến IELTS, em đã thi IELTS chưa mình? Em thi TOEFL ạ. Em thi lâu lắm Ok. năm rồi Câu ạ. hỏi hơi practice của em được bao nhiêu điểm TOEFL? Inspire các bạn. Em được 113. 113. 113 trên 120 đúng không? Vâng ạ. I see. Nếu mà translate to IELTS thì nó cũng rơi khoảng tầm 8 chấm hơn, 8 rưỡi. 8 rưỡi hoặc là almost 9. Vì hồi xưa chị Chắc cũng chỉ 8, chắc chỉ 8, 8 rưỡi gì em cũng không biết ạ. ok. It's been a long time mà chị chưa có research lại cái đấy. Đó. Vâng. Nhưng mà em đã brief qua cái đề thi IELTS và em thấy là IELTS hay TOEFL khó hơn. To you personally? Em thi TOEFL tại nó rẻ hơn. Rồi em thi Hình như TOEFL hơi nó bị rẻ lag. hơn. Hình như máy Em của nhớ mình là hơi nó bị rẻ lag đúng hơn. không? Vâng, có thể. Ok, em nói tiếp. Em thấy TOEFL cũng khá là khó. Kiểu nói chuyện với cả người nó cũng có thể mình sẽ run hơn nói chuyện với máy. Em nghĩ cả hai cái nó cũng ngang ngang nhau, nhưng mà TOEFL đắt tiền hơn nên là cái áp lực tiền nó cũng khiến khó hơn. I see. Nó cũng kiểu đắt ngang ngang nhau ấy. Đấy. Thế Vâng. TOEFL là bao nhiêu tiền? Em là thi bao nhiêu đô? IELTS là hình như 5 triệu, còn TOEFL thì 2 triệu hơn thì phải. Ok, thế TOEFL rẻ hơn chứ. Rẻ hơn, nhầm TOEFL, ý em là TOEFL rẻ hơn, IELTS đắt hơn nên là IELTS áp lực hơn. I see. Đấy. Personally thì chị thấy là IELTS dễ hơn một tí. Tại vì ngày xưa chị cũng đã từng có thời gian và cảm giác là nói với người đôi khi là kiểu nó cũng thoải mái hơn ý, là việc nói với máy và lại còn phải summarize lại nữa. Ok, có bạn nào muốn xung phong điền nốt vào cái argument này không? Cái reasoning này không? Chúng ta là phải vừa học vừa thực hành thì mới nhớ được mọi người ạ. Nếu không thì nó sẽ trôi đi như một làn nước ấy. Đặc biệt là những cái kiến thức khó thì càng phải thực hành nhiều hơn. Ok, ở đây có một bạn comment này. Mình test, mình kiểm tra chị, check giúp chị xem là cái argument, cái reasoning của bạn có cần phải chỉnh sửa đâu không? Và nó đã đạt tiêu chuẩn của cái reasoning tốt chưa? So bạn nói là secondly, pigs and cows produce greenhouse gases because their waste has high concentration of organic matter. When this waste breaks down in anaerobic conditions, it releases methane, a potent greenhouse gas. Thì mình nghĩ cái này factually đúng. Một cái mình muốn comment là những cái reasoning của mình nó không nhất thiết, kiểu mình không nhất thiết phải biết rất là nhiều khoa học hay là biết rất nhiều những cái facts để mình có thể đưa ra một reasoning tốt. Tức là reasoning của bạn tốt và bạn có lợi thế hơn người khác bởi vì bạn biết những cái fact này về khoa học. Nhưng mà kể cả nếu mà mình không biết những cái facts này thì mình vẫn có thể make một cái intuitive reason tại sao cái này đúng. I mean, có lẽ trong cái argument này thì cần phải biết một chút là waste của pigs and cows nó có methane gas. Nhưng mà thì okay, basic reasoning, good reason. Maybe bạn sẽ muốn nói thêm một chút về tại sao việc ban pigs and cows này, việc ban consuming meat thì sẽ tại sao cái reason này nó lại link lại với việc là banning meat thì sẽ reduce global warming. Bởi vì mình đang chỉ mới nói rằng là well, pigs and cows release methane gas. Thế thì tại sao việc banning meat thì sẽ reduce global warming? Bởi vì mình banning meat thì tức là kiểu mình có con người ăn meat thì có lẽ là họ giết gà, giết bò, giết lợn các thứ thì sẽ
ít gà bò lợn hơn thì sẽ ít methane gas hơn, đúng không? Thì tức là nó đang chưa, nó hơi chưa link lại với cái claim của mình. Ok. Thứ hai, có một bạn khác comment là secondly, release toxic gases into the environment. Thirdly, raising cattle takes up a lot of land, which reduces land for other purposes. Yeah. Thì bạn cũng hơi make mistake giống bạn ở trên, là những thứ các bạn nói đúng, nhưng mà có thể là mình chưa nói thôi, bởi vì là type ở trên Zoom thì không có nhiều diện tích và không có nhiều thời gian. Nhưng mà các bạn cũng nên nói thêm một chút về thế thì tại sao cái giải pháp của mình sẽ giải quyết cái vấn đề này. Trong debate có một cái model về kiểu problem solution, tức là đang có cái vấn đề này và chúng tôi sẽ áp dụng cái kiến nghị và cái giải pháp để giải quyết cái vấn đề đó. Thì tại sao mình cần phải prove là tại sao cái kiến nghị của mình nó sẽ giải quyết cái vấn đề này. Cái ý về ok, mình sẽ làm mẫu. Cái ý thứ ba đúng không? Kiểu thirdly, raising cattle takes up a lot of land, which reduces the land for other purposes. If we ban the consumption of meat, there is less incentive for farmers to burn forests and to create land for cattle. Therefore, this leads to less deforestation, which means that we have a reduction on global warming. Hoặc là cái ý thứ hai, by banning meat, you decrease the global demand for meat. Therefore, you decrease the global demand for cows and pigs, which means you have less methane gas released into the environment. Đúng không? Bởi vì là ít thịt mình cấm, mọi người ăn thịt nên là sẽ có mọi người, các nông dân các thứ, mọi người sẽ cần tạo ra ít mấy con bò, con heo, con gà các thứ hơn, nên là sẽ có ít methane gas hơn. Hoặc ý thứ ba là sẽ không cần phải đốt nhiều rừng để có diện tích đất để raise cattle nữa, nên là sẽ có ít deforestation hơn và nhiều cây hơn, và nhiều cây hơn thì rõ ràng là sẽ reduce global warming. Cái phần này chị hơi hoảng chút nhất, tại vì on the defense của các bạn mà đưa ra luận điểm ấy, chị thấy là cái phần câu ví dụ của em này, em có chỉ ra là khi mà đưa ra bất kỳ một cái reasons, một cái lý do nào thì mình cũng phải chứng minh được là tại sao cái phân tích đấy của mình, đúng không? Cái giải pháp nó sẽ là một cái giải pháp để basically how can I work, ví dụ như là em có giải thích là khi mà không có pigs and cows nữa thì nó sẽ như thế nào, nhưng mà ở trong cái câu ví dụ 1 của em firstly ấy, là chị thấy em chỉ đưa ra cái reason thôi, chứ chưa nói về cái solution, tức là cái cách mà nó tác động ngược lại cái motion của mình. Thế nên là các bạn cũng đang hiểu là chỉ cần đưa ra reasons như vậy thôi. Is that right? Yeah, that's true. Đấy cũng là đấy là lỗi của em. Lúc mà em tạo ra lúc em viết cái này, em chỉ viết ra reasons chứ không viết cái solvency tại sao nó đúng. Mà tí nữa em cũng có một cái phần slide nói về cái đấy. Thì nhưng mà nói chung là đa phần ý của các bạn đều đúng. Thì cứ coi cái hồi nãy mà Minh nói là một cái kiểu mở rộng thêm, là nói về cái giải pháp một tí. Ok, that's it. Có ai có câu hỏi gì nữa không? Không thì mình move on một chút. Cái phần này thì có lẽ em muốn hiểu ý của anh Minh ạ, đó bởi vì cái phần claim ấy ạ, đó là mục đích chúng ta đó là ngăn cái việc thịt, bởi vì nó giảm cái global warming, thì cái đấy chính là ý chính của chúng ta. Thì các ý mà các bạn đưa ra thì là lý do, nhưng mà nó không tác động chính vào cái ý mà nguyên nhân đấy ạ. Nó chỉ là đưa lý do là tại sao thôi. Còn do đó nên là ý của bạn đúng, nhưng mà nó chỉ đúng trong trường hợp đó là đối ngược lại. Đó là trong trường hợp này thì ý của anh Minh đó là khi đưa các ý kiến này, nhưng mà mình sẽ phải đưa ra ý kiến để nó thuyết phục, đó là đưa ra thẳng vào vấn đề của mình, đó là giảm cái việc giảm cái việc liên quan về ấy của, chứ không phải là các bạn đều đưa ra ý kiến đúng, nhưng mà chỉ đưa ra một nửa chứ không tác động hẳn vào vấn đề.
nó liên quan nhưng mà lại không kiểu ấy đấy ạ. Ý là thế đấy ạ. Đúng rồi. Các bạn, ý của các bạn đúng, chứ không sai, và cũng là những cái ý mà rất là hay. Nhưng mà chỉ bởi vì cũng là lỗi của mình, bởi vì cái này mình chưa nói, nhưng mà các bạn cũng sau khi đưa ra cái lý do thì sẽ cũng nên nói kiểu một chút thôi về thế thì cái này sẽ giải quyết cái claim như thế nào, nó sẽ kiểu link lại với claim như nào. Bởi vì là mọi thứ mình nói mình cần phải hỏi bản thân là does this prove our claim, right? Mình nghĩ đấy là cái câu hỏi rất quan trọng. Cái claim của mình là cái này sẽ reduce global warming. Thế thì cái reasoning của mình này nó có prove cái claim của mình không? Và nếu mà nó có thì mình cần phải giải thích sao? Okay, moving on. Evidence. Yes. Như cái này hồi nãy mình với chị Khoe cũng còn nói khá rồi. Nhưng mà để summarize lại một tí thì evidence cũng rất là nhiều kiểu. Evidence có thể case studies, có thể events, có thể là statistics, hay là một cái relatable anecdote, hay là một cái illustration, right? There are many forms of evidence. Right. So evidence are important because like I said, they show the reader or the listener what your argument looks like in the real world. They make your arguments less fictional, and also they help you come up with explanations, right? There are a lot of times where I can't come up with reasons, but I have an evidence in my mind. I have a case study or I have an anecdote in my mind, and from that anecdote, I am able to think of reasons as to why something is true. So it's one sort of informs the other. And lastly, importance. I'm going to spend a lot more time on this slide because, well, I didn't talk about this a lot in the other slides, but importance. So basically explaining why your statement even matters. So why does reducing CO2 even matter, right? Or why does having a high grade in chemistry at school even matter? I think that a lot of people take this for granted. We sort of assume that what we say matters. This is not always the case because someone could be operating on an entirely different scale or different metric from ours, right? So for instance, if you're trying to tell someone who only cares about the economy why reducing CO2 even matters, they might not find reducing the point of reducing CO2 as something that is important, right? Because they're operating under an entirely different metric. That is why it is important to flesh out and be explicit about why something is important. So how do we prove something is important? So firstly, we should prove there are two ways. Firstly, we prove how big a consequence is. So how big the result of what we have to say is. So what I mean by big here is sort of how many people does it impact, right? So the point of CO2, it impacts people globally. So that is a pretty big impact. Secondly, we show magnitude, we show importance. We show that, firstly, we show magnitude, which is like it impacts a lot of different people. And secondly, we show likelihood, that what we have to say is likely going to happen. So magnitude can have different types of magnitude, right? So you can have magnitude in the forms of impact to a lot of different people, so to a wide scale of different people. But you can also have magnitude in the sense that it is a very egregious act, but like it is a very just despicable and egregious act, right? So let's say, I don't know, racism, right? Racism doesn't happen to the majority of the population in the US, right? It only happens to the minorities in the United States. However, it is a very egregious act, and it is one that we look down upon. Therefore, it is still important, right? So notice how it's like a counterbalancing force here, right? So you have
It can either impact a lot of people, or it can impact a small group of people, but it is a large and very harmful impact. So that is magnitude. I'll call that, magnitude. The second thing is likelihood. So how likely is what we're saying going to happen? Because if you have something that is very big in magnitude, something that impacts a lot of people, or something that is extremely detrimental and harmful, but it is not likely to happen, then it is probably not a good argument, or probably not an important argument. So always try to show why what you are saying is important, big in magnitude, and why what you're saying is likely to happen. Likelihood is pretty hard to prove, but it is sort of implicitly proven in your reasoning, right? If you give enough variety of reasons, then likelihood sort of proves itself. But I think it is still important to sort of, say that you're proving this, at least in debating. I don't know about in like essay writing. I don't think that you should, I don't think people do this in essay writing, but in debating, you can sort of like give one sentence saying how like, your likelihood happens because of the variety of your reasons, how the different stakeholders that your reasons touch upon. This is a pretty importance or impacting. Those words I use interchangeably, but is a pretty difficult topic in my opinion. I have given workshops just about impacting and how to make arguments important or impactful. I'm just going to add something here, just so people aren't confused. All right. Yeah, so this is a very dense and matter-heavy topic. So it is okay if it feels vague right now, but just keep in mind that we make something important through magnitude and through likelihood. All right, so here's an example. I think this is a more relatable example. It is an example about why children should have a pet, why every child should have a pet. My claim is that a child learns to love others like how they love their pet. Reasoning, why? Firstly, it is easier to love pets than other humans. Why? Because it is easier to become closer with the pet because, I don't know, they are less judgmental and you'll have less social anxiety when talking and hanging out with your pet. So this is just one reason, right? Notice how like there is a link of whys. So this is one like very depth-heavy reason. I don't have other reasons, but this is just one reason. So yeah, this is not a good argument because it lacks variety, but this is just one argument. And the sake of this argument is sort of just to give people, this is not like an argument that you can learn from, but it's more an argument so people see like the structure of an argument. And then you have your evidence. So I don't know, if you're shy, it's easier to talk to your pet and you learn to communicate. So you learn to have empathy and you learn to have love for another being that is not yourself. And why is this important for children? Because it teaches children empathy. It teaches children compassion, which are all very important skills and important soft skills for their development in the future. That's an example of an argument. All right. Before we move on, are there any questions, clarifications, concerns? Ok, đoạn này là chắc là Minh và chị Hóa sẽ cần wrap up một chút để cho các bạn có thể làm rõ hơn. Đấy, thì để cho tác giả wrap up cái phần này bằng tiếng Việt nha. Ok. Yeah. Vừa rồi thì Minh có đưa ra một cái ví dụ đúng không? Là về cách mà em triển khai. Bây giờ mình đang đi đến cái phần mà proof, chứng minh là tại sao một cái luận điểm nghe rất bình thường. Em có thể back lại cái slide vừa rồi chị không? Đấy, thì ở đây Minh đã fail vào cái argument này rồi, là mỗi đứa trẻ thì đều nên có một con thú cưng. Đó. Và tại sao? Cái claim ở đây nhá, là cái diễn giải dài hơn ý, là trẻ con nó sẽ học cách
yêu thương người khác giống như cách mà nó yêu thương thú cưng của mình. Đấy, thì ở đây theo như những gì mà chị học được từ đầu thì Minh đang triển khai theo dạng là vertical reasoning, đúng không? Tức là đi sâu vào một ý. Đó. Và cái này cũng không phải là một cái argument quá tốt, tại vì nó thiếu mất cái variety, nhưng mà đây chỉ là một cái để mình làm ví dụ thôi. Đấy, thì cách để mình khai thác theo dạng chiều sâu là mình sẽ đặt nhiều câu hỏi why. Câu hỏi why đầu tiên là trẻ con thì nó dễ yêu động vật hơn là yêu người lớn, yêu những người khác. Đấy. Và tại sao? Tại vì động vật thì chúng nó dễ nói chuyện và cũng dễ thân. Đấy. Thế đây là một cái ví dụ. Đó. Và dưới là cái phần impact thì có phải là bây giờ mình sẽ đi khai thác là mình sẽ chứng minh cái độ quan trọng của cái that every child should have a pet này không mình? Yeah, mình đang chứng minh cái impact tại sao, tức là cái impact của mình nó, tại sao every child have a pet is an impactful thing, like is an important thing. Tại sao learning to love others is an important thing, my bad. Ok. Thì đấy, câu hỏi của chị là tại sao mình không chứng minh cái này quan trọng trước khi mà mình đi giải thích cho nó, mà mình lại giải thích chán sau đấy mình lại mới chứng minh. Hồi đầu em có nói là cái claim là cái duy nhất mà cần phải cố định, còn reasoning, evidence và importance có thể đảo bất cứ thứ tự nào. Nó tùy cái stylistic preference của mình. Nhiều khi nếu mà cái reasoning của mình nó rất là vague và rất là khó để hình dung thì mình sẽ muốn đẩy evidence của mình lên đầu để họ hình dung cái context của mình trước rồi mình mới đưa ra evidence. Bởi vì nếu mà mình chỉ ngồi nói cái evidence của mình dùng một đống logic rồi why thì nó rất là khó để tưởng tượng. Nếu mà cái argument của mình mà nghe có vẻ không quan trọng mà mình muốn nhấn mạnh ngay từ đầu tại sao cái argument của mình nó là một cái moral imperative hay là một cái gì đó mà cần phải để ý đến, thì mình có thể đẩy cái importance của mình lên đầu. Tức là thật ra nó tùy cái stylistic preference. Rất là nhiều người dạy debate theo cái kiểu là sẽ phải, hoặc là nhiều người dạy mấy cái lớp TOEFL của em hồi xưa mọi người cũng hay dạy kiểu phải đi theo cái structure là reasoning, evidence, importance. Nhưng mà thật ra em nghĩ là stylistically thì nó it depends, tức là ba cái phần này mình có thể đảo, mình làm sao cho ví dụ như mình viết nó cái là flow dễ nhất thì mình tức là mình nên aware là mình cần phải có ba yếu tố này, nhưng mà mình có thể để ba yếu tố này theo bất cứ cái thứ tự nào cũng được. Với cả ngoài ra cái lý do tại sao mình chỉ đưa ra một cái vertical reason ở đây, và cái point của mình là để đưa ra một cái vertical reason ý, thì mình phải hỏi nhiều câu hỏi vì sao, why, thì mình sẽ có thể đào sâu hơn. Ok, giảng sâu hơn phần này. Ok, những phần này là phần nào? Phần này là cái slide này hay là phần này là cái phần impact này, cái phần importance này. Đấy, tại vì khi mà chị thấy phần này chị cũng thấy nó rất là hay, nhưng mà nó cũng sẽ hơi kiểu thought provoking, nó sẽ đặt ra nhiều câu hỏi trong đầu ấy. Và nếu là chị gặp cái câu này thì chị sẽ đẩy cái phần impact lên trên đầu. Đấy, tại vì bản thân chị cũng khi mà vừa đọc cái argument, cái motion này, chị cũng không thấy là nó quan trọng đến mức mà mình phải debate. Đó, thì chị đang muốn chờ xem mà nó có gọi là satisfactory không. Có thể là cái motion này nó cũng không quá debatable ấy. It's just something I thought of that would be an easy argument or an easy, like something easy to comprehend. At least easier than like global warming or I don't know, like other issues. Thì ở cái phần importance này, bạn Thanh Tú có câu hỏi cụ thể không, hay là cái phần cụ thể mà bạn muốn mình nhắc lại là mình giảng lại một chút? Em có hỏi cái phần impact đó là anh muốn nhấn mạnh về điều gì? Ý là thế đó. Anh hiểu. Okay. Rồi, xin chào bạn đấy. Yeah, okay. All right, cool, good question. Thì phần impact, cái overall goal của impact là mình sẽ prove cái claim của mình. Tại sao cái claim, không phải prove cái claim của mình sẽ nói tại sao cái claim của mình quan trọng. Thì cái claim ở đây là children learn to love others like how they love their pet, hoặc là nôm na là children learn to love đi. Thì tại sao việc children learn to love là một cái
gì đó nó quan trọng. Hoặc là ở đây claim của mình là reduce global warming. Thế thì tại sao reduce global warming lại là một ý quan trọng? Đấy là cái impact của mình. Thì mọi người notice là cái claim ý sẽ là chúng tôi ủng hộ hoặc phản đối kiến nghị bởi vì nó sẽ X sẽ là một cái specific harm or good. Thì cái impact ở đây sẽ là chứng minh tại sao X là harmful hay là good, hoặc là tại sao X important, đúng không? Bởi vì là mình không thể nào chỉ assume là cái X này nó quan trọng, mà mình cũng cần phải chứng minh tại sao cái X này nó quan trọng. Thì cái thesis, cái claim của mình sẽ là we will do something because it will cái gì đó, và tại sao cái gì đó nó quan trọng là cái phần impacting. Mình nghĩ impacting cũng khá là khó. Ví dụ như là cái phần này về phần urgency và magnitude, hồi nãy mình skip qua nhưng mình cũng có thể nói một chút. Ví dụ mà mình hay thích dùng nhất là kiểu urgency chẳng hạn. Có rất là nhiều thứ nó urgent nên là nó quan trọng. Ví dụ như là nếu mà mình đang ở trong sa mạc và cái cốc nước mà mình sắp chết khát rồi, thì cái cốc nước nó sẽ rất là quan trọng bởi vì nó là urgent, nó là một cái matter of life or death. Or the environment is a very urgent issue, bởi vì nếu mà mình không giải quyết cái vấn đề về environment bây giờ thì nó có thể đến một cái point of no return, tức là một cái điểm mà mình không thể nào mình đảo ngược lại. Urgency là một cái ý, là một cái cách quan trọng để impact. Có kiểu 7 cách khác nhau mà người ta impacting. Cái này là một cái một cái tipping point. Cool. Rồi, đấy là cái từ mà mọi debater cũng hay dùng, kiểu một cái đến một cái tipping point. Một cái Tipping point này point of no return. Or essays các bạn có thể note. Okay, cool. Có khá là nhiều điểm tương đồng giữa essay với cả debating. I mean, they're the same skill essentially. But so there are a lot of nó có rất là nhiều những cái cách để impact luận điểm. Thì nếu mà mọi người đang confused thì mình sẽ bảo là này, mình sẽ bảo là don't overcomplicate it. Nôm na là chứng minh tại sao cái mình nói nó quan trọng, thế thôi. Và những cái thinking tools để chứng minh tại sao cái mình nói nó quan trọng thì có rất là nhiều, mình chưa cần phải bận tâm đến nó quá nhiều, at least trong buổi hôm nay. Alright. Practice, tôi chắc skip phần practice này bởi vì là mình cần phải đi nhanh hơn một tí bởi vì mình còn quá nhiều slide. Thế hôm nay có thể cho mọi người lựa chọn, mình có thể nói về phản biện hoặc là mình có thể nói tiếp về lập luận. Bởi vì có lẽ là mình sẽ không kịp thời gian để mình nói về cả hai. Mình không anticipate mình sẽ nói lâu như này. Ok, chị nghĩ là em cứ đi tiếp với cả cái mạch kia, còn cái rebuttal kia thì mình có thể overview một chút, và nếu mà cần đi sâu hơn thì mình có thể có một buổi 2. Tại vì thực sự cái debating này nó cũng không phải là một cái piece of cake, nó là một cái challenging topic. Và để ta có thể cover được tất cả trong một buổi thì quite impossible. Okay, cool. Thì đây là một vài cái thinking tools cho argument, để nghĩ ra argument. Thì thứ nhất là stakeholder analysis. Stakeholder means the group of people that are affected by the motion. So think about who is impacted by the motion. Then think of how this motion specifically benefits or harms them. So ví dụ, this house supports the implementation of a universal basic income. So what is a universal basic income? Basically, it means that you stay at home and the government gives you some money to survive, just to live. You know, like basically you don't have to work and the government gives you like, I don't know, like $2,000 a month, right? That's a universal basic income. So
to think of an argument to support a universal basic income is actually something that is talked about in liberal circles in the United States. If anyone is familiar with there's never mind. I won't talk too much about politics, but so universal basic income. So who is impacted by a universal basic income? Who are the stakeholders that are affected by a universal basic income? I would say, unemployed people, obviously, artists are impacted, or like people who are pursuing their passion and are yet to make money from their passion are impacted by a universal basic income. People who are extremely rich probably aren't impacted by a universal basic income, insofar as if you make like $90,000 a month, making an extra $2,000 a month probably isn't that impactful. So the first tool you can use is stakeholder analysis, thinking about who are the stakeholders impacted by this motion. Okay, so we've established that poor people and people who are pursuing their dreams are people who are impacted by this motion. So how will this motion impact them? So for people who are pursuing their dreams, think artists, musicians, comedians, athletes. These people will now be able to fully focus on pursuing their dream without having to take another side job, right? So think about like a struggling artist who wants to make it in the art industry. Instead of having to wait tables during the day, they can fully commit on working on their craft, on working on their art. So that would be an argument, right? So we thought of an argument. Our claim would be a universal basic income helps people, reach their dreams, or helps people fulfill their dreams, for instance. Yeah, that would be our claim. And then that's how we think of the argument, right? And then we would follow up, and we would create that argument how we created the argument with claim, reasoning, evidence, and then impact. The second way to think of an argument is a problem solution kind of way. So think about the context, think about the status quo, and then think about what problems are there in the status quo. Once you've established the problem, think about how the motion solves the problem. So this isn't always applicable because there are some motions that are evaluative motions. So there are some motions that talk about ethics, or some motions that talk about something to evaluate. But for motions that give you an action or a policy to implement. So for instance, this is a policy. This House supports the implementation of a universal basic income is a policy. Or let's see, this House believes that parents should be punished for their children's crimes. That is a policy. For policy motions, you can have a problem solution approach. So you kind of ask yourself, what is the problem that the motion is trying to solve? And how does the motion solve this problem? That could be an argument. So for instance, this House supports the implementation of a universal basic income. What is the problem in the status quo? Too many people are living on subsistence labor. Interest rates have increased significantly. Cost of living has increased significantly, but income has largely stagnated over the last 10 years. This means that people are just getting poorer and poorer every single day. That is the problem in the status quo. So how does the implementation of a universal basic income solve this problem? It solves this problem because it sort of levels the playing field. It means that it increases people's take-home income each month. So for instance, if you were making $2,000 each month, and that was very difficult to live, you'd get probably another $2,000, and that would supplement your income, making it a lot easier to live, which helps a lot of poor people in society. So notice how I thought of that. I thought of that argument by identifying the problem in the status quo, right?
Also, like, there's this motion that I liked debating. That is a good example of this. This house would the Olympics. All right. This house would ban the Olympics. So right off the bat, it's kind of hard to think, why would you want to ban the Olympics? Why is this something you want to do? But if you're able to come up with the problem, then you're able to come up with the argument. So what is the problem with the Olympics, or how the Olympics is organized? Well, there's a big, it's very wasteful, right? If you look at the Olympics in Brazil, it was like $20 billion spent on the Olympics, and after 4 years, all the stadiums are now abandoned. The athletes' village is abandoned, and basically Brazil just spent $20 billion to service 1 2-week event. And yeah, that's true. Vì vốn tiền không có tính thực dụng cao, với cả mấy cái stadium các thứ nó bị kiểu bây giờ nó abandoned, sau 2 tuần mới chả ai dùng athletes village nữa. Và Brazil là một cái nước đang phát triển, thì cái này là một vấn đề rất là lớn. Thì bây giờ đấy là mình xác định vấn đề rồi, thì việc mình ban Olympics sẽ giải quyết cái vấn đề đó, và mình sẽ giải thích tại sao, là cái cách để mình nghĩ ra cái argument. Alright, thế là mình xong cái phần lý thuyết rồi, thì bây giờ mình có thể thực hành một tí. Alright, so common mistakes. Thứ nhất, this house supports capital punishment. Capital punishment là death penalty. So argument là when we execute criminals who commit violent crimes, we reduce the occurrence of these crimes in the future. If we don't use the death penalty, we may have an uncontrollable crime problem. So, cái lỗi của cái argument này là đâu? Think back to the pillars of an argument. Cái argument này nó đang không satisfy pillar nào? Relevance. No, I think it's pretty relevant, right? It's relevant. It's saying why capital punishment should be supported. Có thể cái ví dụ này nó not well written, nhưng mà it's missing the trueness, faulty logic. So how does capital punishment reduce violence? Bởi vì cái claim ở đây là capital punishment sẽ reduce violence, và cái impact ở đây là nếu mà mình không sẽ reduce violent crime và reduce crimes in general, và cái impact ở đây là nếu mà mình không có capital punishment thì mình sẽ có rất là nhiều crime in the future. Thì mình đang không có cái phần reasoning, đó lại là thiếu reasoning thôi. Next, this house would make university tuition free. So many students come from poor backgrounds. Their parents have to work multiple jobs to stay above water. These students live very low standards, nearing the poverty line. Cái common mistake ở đây là, thứ hai ở đây là gì? Mình sẽ speed up cái này để mình có thể vào cái phần Q&A. Thì common mistake thứ hai đây là relevance. Mình tức là giống như cái hồi nãy mà mình nói về kiểu mọi người chưa link lại cái mình nói với cái motion ý, thì cái này nó có relevant, nhưng mà cái người đưa ra cái argument này họ đang chưa link lại cái này với cái motion. Thế thì tại sao cái này lại liên quan đến đến việc là mình cần phải make university tuition free? Tức là nó chưa liên quan đến cái motion đấy, right? Nó đang chỉ nói là cái claim ở đây là rất là nhiều học sinh nghèo nên là cần phải giúp những học sinh nghèo này, nhưng mà nó đang chưa cái phần link lại. Thế thì tại sao cái này liên quan đến việc là cần phải làm university tuition free? Bởi vì có rất là nhiều cách để mình giúp học sinh nghèo mà. Mình có thể cho họ bổng, mình có thể cho
họ tiền mặt nhưng mà nó chưa liên quan đến việc tại sao là phải specifically make university tuition free. Thì đấy là cái argument đúng không? Cái argument nó đang chưa specific đối với cái motion. Lastly là this house supports tiger parenting. Ok, cái này dài phết. Basically là cái ý này đang bảo là children raised by tiger parents are hardworking và disciplined. Và cứ assume là nó prove tất cả những cái này rồi đi. Assume là nó đang flawlessly prove là children raised by tiger parents are usually hardworking và disciplined. Thì lỗi ở đây là gì? Lỗi này nó cũng không entirely obvious, nhưng mà nó đang chưa chứng minh tại sao hardworking and discipline là một cái gì đó mình cần phải, là một cái virtue mà mình cần phải quan tâm. Thật ra mấy cái slide này nó hơi over exaggerated, nhưng cái point ở đây là the three pillars of an argument phải nhớ là relevance, importance và trueness là ba cái lỗi mà mọi người rất là hay mắc phải khi make an argument. Alright, thì chắc là không kịp vào phần rebuttal, chắc là thời gian còn lại mình sẽ dành để mình làm Q&A có câu hỏi gì. Okay, thank you. Ở đây thì chị có một list câu hỏi rất là nhiều câu, thì chị sẽ chọn ra những câu nào mà nó tiêu biểu. Tại vì có một số câu nói chung là trong cái form đăng ký thì cũng có một cũng có hơn ở đây khoảng 20 câu hỏi. Đấy. Thì câu đầu tiên đã là câu mà chị thấy rất ấn tượng này, mà nó xảy ra rất thường xuyên nhé. Thường khi tranh biện thì mình sẽ có một dàn ý trước đó. Tuy nhiên khi bước vào debate thực tế thì mình hay bị nhảy ý tưởng và có khi sẽ không follow theo dàn ý đó, dẫn đến việc không kiểm soát được câu trả lời và nhiều khi sẽ không đi đúng trọng tâm. Có cách nào để cải thiện vấn đề này không? Okay, yeah. Tức là mình sẽ có một cái dàn ý và mình sẽ không theo được cái dàn ý đấy. Trong debating thì cái luật họ cũng sẽ kiểu lái mình đi theo cái định hướng của họ. Right. Yeah, that's true. Thì thứ nhất là khi mình debate thì cái luật của debate nó hơi set up để nó tránh cái việc này, tức là các thứ tự lượt nói, mỗi thứ tự lượt nói sẽ có một nhiệm vụ khác nhau. Lượt nói thứ đầu tiên thì sẽ có nhiệm vụ là xây cái bối cảnh và cái nền tảng của trận đấu. Ok, thì tại sao cái trận đấu này lại diễn ra, cái context bây giờ là như thế nào, và trình bày một vài luận điểm. Cái người và họ sẽ không phản biện gì. Cái người thứ hai thì sẽ nửa thời gian đầu sẽ phản biện, nửa thời gian đầu sau sẽ trình bày thêm luận điểm. Và cái lượt thứ ba thì họ sẽ chỉ tóm tắt lại mọi thứ thôi, họ không đưa ra luận điểm mới. Họ sẽ kiểu như là giải quyết nốt các mâu thuẫn mà còn ở trong trận đấu. Thì nếu mà bạn debate mà bạn muốn tránh, nếu mà bạn tham gia debate mà bạn muốn kiểu tránh những cái bị kiểu lan man và không đi đúng trọng tâm thì nên theo đúng những cái speaker roles. Còn nếu mà tôi trở về chung chung hơn để làm sao để mình đưa ra một dạng để mình kiểu debate mà không bị cuốn theo argument của người khác, thì mình nghĩ là mình cần phải aware cái structure của cái argument của mình như thế nào. Mình hay nghĩ về debate kiểu như này, mình sẽ có một cái motion, sau đó dưới cái motion nó sẽ kiểu giống một cái pyramid. Mình sẽ có một cái motion, dưới cái motion mình có thể có 3 luận điểm, đúng không? Arg1, Arg2, and then argument 3 chẳng hạn. Và dưới mỗi cái argument thì mình lại có những cái reasoning ở dưới argument, kiểu reasoning 1, reasoning 2, reasoning 3 gì đấy. Tức là dưới mỗi cái argument mình đều có cái đấy. Và mình nghĩ là nó khá là nó helpful để mình aware là mình đang cái structure của cái dàn của ý của mình nó đang như thế nào, để mình không bị kiểu nhảy từ, tại vì ở đây đang có rất là nhiều những cái arguments và sub arguments, đúng không? Rất là dễ để bị kiểu nhảy từ đây sang kia vân vân. Thì mình nghĩ là nó helpful để aware được cái dàn ý này và mình triển khai từng luận điểm theo từng cái cấu trúc như này. Đấy là
câu trả lời của mình. Không biết có helpful hay không? Okay, thank you. Có một câu hỏi này rất là practical, thực tế luôn này. Em có thể làm gì hàng ngày để cải thiện khả năng tư duy, phân tích vấn đề và từ đó giúp khả năng tranh biện trở nên tốt hơn? Daily basis nha. Daily tức là làm gì daily để giúp khả năng tranh biện. Thế Mình với nghĩ bản là thân kiểu em thì em như thế nào? Em đã improve cái đấy như thế nào? Bản thân em là em improve bằng việc em tham gia debate. Tham gia rất nhiều cuộc thi em debate đúng không? tập luyện debate và đi hồi cấp 3 thì mấy cuộc thi debate rất là nhiều. Nhưng mà ngoài debating thì mình nghĩ là mọi người có thể kiểu hồi đó mình hay đọc báo, chẳng hạn mình hay đọc tin tức. Hồi đấy mình hay đọc The Atlantic, New York Times. Thì mấy cái op-ed mấy cái opinion piece của họ viết cũng khá là hay, và mình đọc và mình kiểu xem cách suy nghĩ của họ, thì họ sẽ cho mình cái góc nhìn mới và mình cũng sẽ có cái tư duy tốt hơn. Mình nghĩ thế, mình nghĩ đọc nhiều, đọc sách với cả đọc kiểu op-eds ở trên New York Times các thứ. Yeah, Kiểu totally agree. mỗi ngày đọc một bài, hoặc là không thích đọc thì kiểu nghe trên YouTube cũng có nhiều podcast về kiểu có podcast trên Spotify các thứ mà mọi người có thể nghe, để basically là mình làm sao để mình được exposed với quan điểm của người khác và lập luận của người khác. Thì mình nghĩ là khi mình nghĩ về những cái ý tưởng mới thì mình sẽ nhạy hơn, mình nghĩ vậy. Okay, tức là tăng input, expose rồi nhiều ý tưởng từ nhiều nguồn. Đây cũng là cách mà chị làm để có ideas. Không là chị không tham gia debate, nhưng mà tại vì IELTS mà thì cũng phải viết nhiều này, cũng phải nói nhiều này, thì tư duy của mình nó cũng phải dành mạch logic. Đó. Có một cái cách nữa mà chị cũng sử dụng, không biết là mình có dùng không, là luôn đặt câu hỏi tại sao và luôn lật ngược lại vấn đề, kiểu challenge cái đầu của mình. Đặc biệt là khi mà chúng ta chưa có thói quen là nghĩ một cách đa chiều ấy, thì mình đọc một cái gì, ví dụ đọc sách chẳng hạn, thì đọc cuốn này mình sẽ kiểu gần như là bị cuốn theo và mình tin tưởng hoàn toàn vào ý tưởng của tác giả đó, hoặc là đọc một tờ báo cũng thế. Đấy, đọc tờ báo nào thì mình sẽ cảm thấy là cái luận điểm của người ta rất là hợp lý đó. Và dần dần thì mình sẽ trở thành một người mất đi khả năng tư duy một cách critical đó. Thế nhưng mà nếu mà các bạn đọc bất cứ một bạn luôn đặt câu hỏi là tại sao đấy, như kiểu là vertical reasoning của mình ấy, và mình lật ngược lại, mình rebut, kiểu mình rebut, đúng không? Cái ý đấy mình hỏi là thế nếu mà tôi support cái luận điểm ngược lại, tôi phản biện cái này, thì tôi sẽ cần phải dùng cái reasoning gì? Thì tự nhiên là cái neuron thần kinh trong não mình sẽ phải nhảy cách khác. Em có dùng cách này không? Em có, và em nghĩ đấy là một cái good point, là cần phải làm cái này liên tục ý. Ví dụ từ lúc mà em lên đại học, em không có nghĩ theo kiểu critical thinking, theo kiểu những vấn đề xã hội nữa, mà em chỉ kiểu học toán hay là ngồi lập trình. Sau đó em cũng thấy cái khả năng critical thinking của mình nó không nhạy như hồi xưa. Tức là nó là một cái kỹ năng mà cần phải rèn luyện mỗi ngày, và kiểu trong vòng kiểu 3 năm mà không làm, 2-3 năm mà không nghĩ theo kiểu đấy thường xuyên nữa, thì mình cũng sẽ bị chậm lại. Thì mình nghĩ là nó cũng giống như các skill khác thôi. Nếu lo không đánh đàn thì đánh đàn tay cũng sẽ cứng lại. Thì cần phải đọc và suy nghĩ như kiểu chị Claire nói mỗi ngày. Okay, tức là tập thói quen là rebut lại tất cả những cái argument mà mình nghe được, và thậm chí là rebut lại chính cái argument của mình on daily basis. Không cần phải kiểu quá kiểu máu để kiểu chứng minh người khác sai, nhưng mà kiểu cứ nghĩ một tí là nghĩ ngược lại một tí. Ok. Đọc sách gì để cải thiện critical thinking skill? Có nhất thiết phải là sách về debating hoặc là sách về critical thinking không, hay là nó có thể là sách những chuyên ngành hoặc lĩnh vực khác? Mình nghĩ là cứ getting exposed to new ideas là cái mà mình quan trọng nhất. Đọc cái gì mà sẽ expose bản thân với cả những ý tưởng mới,
ý tưởng new là cái quan trọng. Thì exposing yourself to new ideas, thì sách gì mà cho mình những cái góc nhìn mới, những cái quan điểm mới. Có một câu hỏi ở đây là please explain in more detail about how we can apply debating into the working environment. Làm thế nào để chúng ta có thể ứng dụng tranh biện vào chốn công sở? Ok, thì nó cũng không hẳn là ứng dụng tranh biện trực tiếp, nhưng mà nó là ứng dụng kỹ năng lập luận. Mình nghĩ là ví dụ đưa một cái bài thuyết trình chẳng hạn, thì mình sẽ aware là để thuyết phục người khác, mình sẽ cần phải tác động, mình không những cần phải chứng minh nó đúng, mình cần phải cho họ một cái intuitive understanding để họ hiểu được là mình đang nói gì. Mình cần phải cho họ lý do tại sao cái này nó quan trọng và tại sao họ cần quan tâm đến nó. Ví dụ nếu mà bạn làm consulting chẳng hạn, các consultant họ lúc nào cũng kiểu đưa ra 3 lý do, 5 lý do tại sao cái gì đúng. Like, that's a rule, lúc nào cũng kiểu 3 hoặc 5, không bao giờ 2, không bao giờ 4. Tại sao mình không biết nó. Nhưng mà ý ở đây là mọi người họ đưa ra một cái variety of reasonings trong cái presentation của họ, rồi họ chứng minh tại sao mọi người cần phải quan tâm đến những gì họ nói là cái impact. Thì mình nghĩ là cái cấu trúc của argument nó cũng khá là quan trọng khi mình kiểu give cái presentation. Và kiểu khi mình nói chuyện với cả đồng nghiệp hay là sếp hay gì đấy, mình nghĩ là nếu mà mình đang nói một cái gì đó, mình cũng tập những cái thói quen kiểu mình signpost là ok, em nghĩ là em có 3 lý do tại sao em sẽ làm cái dự án này theo cái kiểu đó. Thứ nhất là gì đấy, thứ hai là gì đấy, thứ ba là gì đấy. Thì mình tập nói chuyện một cách có structure tốt hơn, thì ý của mình sẽ được truyền tải tốt hơn. I see. Tức là nó sẽ không nhất thiết phải là kiểu bên này nói xong bên kia lại rebut lại, đúng không? Mà chỉ đơn thuần là nó phục vụ cho việc em thuyết phục một ai đấy theo cái luận điểm của mình. Rồi có một câu hỏi cuối cùng, gần cuối cùng, là làm thế nào để nghĩ nhanh hơn? Vì chị nghĩ là nghĩ nhanh hơn nó cũng cực kỳ quan trọng trong debating nha. Nghĩ nhanh hơn. Câu hỏi của bạn thì chính xác là cách để tư duy nhanh. Tư duy nhanh. Mình nghĩ là đi debating cũng là một cái tốt để tư duy nhanh, hoặc là kiểu đặt cho bản thân một cái time constraint và luyện mấy cái bài essay cũng là một cái. Hồi đó mình luyện nghĩ nhanh bằng cách mình đi debating nhiều và mình cố gắng nghĩ ra luận điểm nhanh. Nhưng mà thực ra mình càng về sau mình nghĩ là nghĩ nhanh nó không quá quan trọng, ngoài một số những cái tình huống cụ thể thì mình nghĩ là nghĩ nhanh nó cũng quan trọng, kiểu thinking on your feet cũng là một cái important skill. Nhưng không biết nữa, đó là kiểu thách bản thân, hồi đó mình sẽ hay tìm một cái debate motion ở trên mạng, xong mình sẽ cho bản thân kiểu 10 phút để nghĩ ra luận điểm cho nó. Mình sẽ không triển khai luận điểm cái gì, nhưng mình sẽ cho bản thân kiểu 10 phút để nghĩ ra những cái arguments mà mình sẽ dùng thôi, kiểu thế. Ok, tức là ý của em là thật ra về nghĩ nhanh không quá quan trọng mức đấy, đúng không? Trừ khi là bạn đi thi debate hoặc là bạn đi thi IELTS chẳng hạn, là phải nghĩ ra ý nhanh. Nhưng mà thực ra cũng có những cái tình huống khác, ví dụ kiểu cũng cần phải think quick on your feet, kiểu nghĩ ra giải pháp nhanh, kiểu thế. I see. Nhưng có phải là cái gọi là cái mức độ thuyết phục của cái luận điểm đấy nó sẽ quan trọng hơn là việc mình nghĩ là nó nhanh hay chậm? Yeah. Nhưng mà phản biện thì cần phải nghĩ nhanh. Nhưng mà phản biện thì cũng phải nghĩ nhanh để nghĩ ra được một cái rebuttal. Mà để luyện cái đấy thì cũng phải kiểu, mình nghĩ là đi debating cũng là một cái tốt để luyện khá là nhiều những cái kỹ năng này. Ok. Và câu hỏi cuối cùng của chúng ta nhé, là làm thế nào để cải thiện giọng nói to khi tranh biện ạ? Cái này em có gặp trường hợp phổ biến không? Tại vì thỉnh thoảng chị cũng hay xem những cái trận đấu kiểu face to face trên trường tin ý. Chị thấy là đôi khi trong quá trình debate mọi người khá là dễ get emotional. Đấy, nói quá to hoặc là quá nhanh, hoặc là
tức là cảm giác nó không còn cái sự unbiased ở đây. Unbiased ở trong luận điểm thì ok, nhưng mà cái phong thái khi mà mình debate nó đã gần như trở thành từ tranh biện thành cãi nhau rồi. Thì em có cách nào để giảm thiểu? Em nghĩ là cái này cũng khó, tùy người, nhưng mà bản thân em cố gắng kiểu stoic, càng stoic càng tốt, kiểu cứ aware là mình cần phải làm gì, và mình cứ kiểu aware là mình có một cái checklist ở trong đầu, mình cần phải hoàn thành những cái gì ở trong trận tranh biện này, mình cần phải ý gì, mình cần phải phản biện cái gì, mình cần phải trình bày luận điểm gì. Và khi mình aware cái đấy thì mình sẽ nó sẽ giống như là mình đang làm một cái task nhiều hơn, so với thay vì là mình đang kiểu quá emotional vì cái gì đấy. Nên mình kiểu treat it as kiểu you have, nó là cái task gì đó mình cần phải complete thôi. Em cũng không gặp trường hợp này quá nhiều, bản thân em cũng không bị cái này quá nhiều, nên em cũng không có quá nhiều input tốt cho cái này. I see. Nên những người debate chuyên nghiệp thì chị thấy là họ kiểu tách biệt cảm xúc và công việc khá là tốt. Còn những người mà mới debate, hồi xưa chị cũng tham gia một số cái kiểu cuộc thi rất nhỏ thôi về debate ở trong lớp, nó không phải là cuộc thi nhưng mà nó là một phần bài tập. Đó. Thì khi mà họ bắt đầu attack những cái nó quá là xa với cả cái luận điểm của mình thì mình sẽ cảm thấy hơi bị khó chịu. Đó. Và mình quên đi cái việc là mình slow down, mình đưa họ về đúng trọng tâm, và thay đó là mình lại bị cuốn theo cái ý mà họ đưa ra. Thì sau này chị học được mình có thể chậm lại một chút và luôn luôn appreciate cái ý tưởng mà họ đưa ra cho mình. Rất là nhiều người khi mà debate chúng ta quên mất việc là lắng nghe ấy. Quên mất là xem người kia đang nói cái gì, quên cảm ơn họ vì đã đưa ra những cái luận điểm để cho mình có cơ hội được cải thiện cái critical thinking, được rebut họ. Chúng ta chỉ nhảy vào để attack họ thôi. True, yeah. Okay, that's important bởi vì kiểu 90% of debating là listening ý. Bởi vì cái format của debating là kiểu mình phải nghe kiểu 6-7 lượt nói khác, và mình chỉ được ra một lượt nói thôi. Thì và nhiều khi những cái speeches tệ nhất mà mình làm là do mình không nghe được đối phương, hay không hiểu rõ đối phương nói gì, nên mình không đưa ra một cái accurate response được. Nên là mình nghĩ là lúc mà mình đi dạy debate, mình cũng hay nói với mọi người là kiểu cái tập nghe là một cái khó nhất đi. Tập nghe khá là khó. Nhưng mà một cái nữa ở trong debating là mọi người cũng sẽ cách để không bị quá emotional, là cứ kiểu aware là mình đang không hẳn là nó khác với việc cãi, bởi vì mình đang không cãi với đối phương, và mình đang cố prove cho judge cái ý của mình. Tức là nếu mà đối phương có nói cái gì mà hơi kiểu straw man cái case của mình, hay là không đúng, hay là dẫn theo chiều ngược lại, thì việc mình cáu và mình kiểu chửi đối phương nó cũng chả làm gì, mà so với việc mình kiểu calmly chỉ cho giám khảo là kiểu panel opposition has straw man their case by saying that gì đấy, xong mình kiểu calmly nói cho họ là tại sao cái đấy không đúng, bởi vì mình đang không cãi đối phương, mà mình đang, cả hai bên đang cố thuyết phục giám khảo. Những cái đấy dynamic hơi khác một chút. I see, tức là cái đầu tiên mà em đưa ra là mình cứ có một cái checklist, một cái structure ở trong đầu, đúng không? Ở đây là lần này đây là lần này argument, đây là lần này reasoning, tôi cứ follow cái đấy là xong việc của tôi. Đó. Và đương nhiên là trong quá trình đấy thì mình cũng phải tập trung lắng nghe nữa. Tóm lại thì chị quyết định cái phần này, chị rất là thích một cái câu đoạn mà em nói, và lý do tại sao mọi người nên luyện tập debating bằng cách tham gia những cái cuộc thi debating là tại vì họ có giám khảo. Đó. Và khi mà cái gì nó bị chệch đường ray thì chúng ta hoàn toàn có thể report việc đấy. Đó. Tức là gọi là trong ngôn ngữ công sở thì nó gọi là giải quyết công việc chứ không giải quyết nhau ấy. Ok, rồi, thank you. Thì chúng ta cũng đã đi gần đến hết quỹ thời gian của chương trình rồi. Thì để wrap up thì em có muốn recommend cho mọi người một cái tài liệu, là một cuốn sách nào mà em tâm đắc giúp cho mọi người cải thiện được cái communication skill in general, kỹ năng giao tiếp nói chung và kỹ năng debating. Em cũng chưa đọc quyển nào liên quan đến kiểu liên quan đến cái này, nhưng mà em có một người bạn mà rất là thích đọc về theater. Bạn ấy bảo là kiểu cuộc sống cũng chỉ như là theater thôi, kiểu communication, không phải theater, impromptu. Cuộc sống là impromptu theater. Bạn ấy hay nói với em thế.
kiểu 90% of life is like just impromptu theater, nên bạn ấy hay đọc về cách mà những cái người mà impromptu actors họ act, thì có lẽ that could be something helpful. Nhưng mà bản thân mình thì mấy cái kỹ năng này mình accumulate nhiều từ debating. Còn sách để đọc thì mình nghĩ là để đọc kiểu tăng khả năng critical thinking thì mình đọc New York Times, sau đó mình đọc New York Times nhiều, mình đọc mấy cái op-ed nhiều, cũng có mấy cái op-ed viết cũng thú vị. Xem cũng được, nhưng mà thật ra xem thì mình không có intentional bằng việc mình đọc, nên là nếu mà kiểu bạn nào không thích đọc hay là kiểu không có thời gian đọc thì xem nó cũng nhanh hơn, nhưng mà mình vẫn recommend đọc mấy cái đấy, mấy cái op-ed của New York Times. Thì em sẽ recommend mọi người đọc báo đúng không? Đọc op-ed của New York Times. Cũng có một trang mà chị rất là thích để đọc để tăng kỹ năng gọi là debating là The Guardian, một trang tin mà họ independent, kiểu trang tin independent nhất. Nên là cái ý của họ đôi khi nó cũng rất là kiểu sắc sảo và poignant, cái luận điểm mà họ đưa ra. Ok mọi người, thế thì mình sẽ tổng hợp lại cho mọi người một cái checklist những cái tờ báo và những cái tài liệu reference tham khảo mà mình recommend cho mọi người để tăng cái khả năng critical thinking và khả năng debating nhé. Để trước khi mà chúng ta kết thúc chương trình ngày hôm nay thì mọi người có thể gõ vào trong phần comment là điểm gì mọi người cảm thấy ấn tượng nhất, đọng lại nhất với mọi người từ cái phần presentation của mình ngày hôm nay không? We'll have a few minutes. So inspiring. Ở đây có bạn nào sau khi xem phần chia sẻ này của mình muốn đi thi debating không? Hình như em cũng dạy debate mà đúng không Minh? Em cũng có những workshop dạy debate. Yeah, mà chắc sắp tới không có. Đây hồi đấy em dạy nhiều mình tại từ lớp 7, lớp 8 nhiều, nhưng mà em cũng retire from dạy debating nhiều. Em cũng retire from việc dạy debating nhiều. Cộng lại em đã tham gia bao nhiêu? Hay đi tiếp workshops. Quá nhiều để nhớ ạ. Quá nhiều để nhớ ạ. Em có quá nhiều cuộc thi, thậm chí em còn không nhớ hết các giải thưởng mà em đạt được hồi đó, tham gia quá nhiều để nhớ. I see. Thế thì em có thể kể về một cái trải nghiệm trên dưới 20, 30 gì đó. Hình như là hai người đang bị nói với hai tốc độ khác nhau, tại vì tốc độ internet khác nhau rồi phải. Câu hỏi của chị là em có thể kể về một cái trải nghiệm khi tham gia một cuộc thi debate nào đấy mà em nhớ nhất không? Ấn tượng nhất. Good question. Chắc là một lần lúc đấy là em đã đi một vài những cuộc thi to hơn rồi, cũng những cuộc thi bằng tiếng Anh ở nước ngoài to hơn rồi, nhưng mà sau đó em quay lại em đi một cuộc thi ở Việt Nam, một cuộc thi ở Việt Nam em đi với một vài người bạn của em, thì bọn em lại không đạt kết quả tốt được cuộc thi đấy, mặc dù cuộc thi đấy kiểu hơi dưới sức bọn em. Thì cái lý do không đạt tốt kết quả tốt ở cuộc thi đấy là bởi vì kiểu teamwork không tốt. Lúc đấy là em nhận ra là kiểu em hơi quá dominant ở trong kiểu team discussion, và hơi kiểu bởi vì trong debating, bởi vì mỗi lượt nói là có một nhiệm vụ khác nhau ấy, nên cả ba người trong một đội cần phải rất consistent với những gì mà mọi người đưa ra. Nếu mà một người chỉ nói hết và feed hết ý cho những người kia trong cái kiểu trong cái được 30 phút để chuẩn bị kiến nghị mà, thì trong 30 phút đấy nếu mà một người quá dominant, quá không nghe input của những người khác và kiểu steer case theo một cái hướng theo ý riêng của họ mà mọi người các hai đồng đội còn lại chưa hiểu, thì cái case nó rất là inconsistent, và đấy là cái mà happen đối với đội em. Và em bị quá kiểu lead, dominate cái team discussion quá và không lắng nghe ý của các bạn nhiều, nên là mọi người không on the same page, không thống nhất với nhau cái team stance, cái lập trường của đội, nên là cuộc thi đấy cũng không làm quá tốt. I see. Teamwork makes the dream work đúng không? Nó cũng không có kiểu, nhất là trong những cái cuộc thi mà cần kỹ năng thì cái mô hình một người là superstar và những người còn lại là đóng vai người bạn, người gọi là supporter superstar thì nó chưa bao giờ hiệu quả cả.
Yeah. Okay, I see. Em đã bao giờ tham gia một cuộc thi debate là bằng tiếng Việt chưa? Thì đấy, cuộc thi đấy bằng tiếng Việt ạ. Okay. And is that one of the reason? Đấy có phải là một trong những lý do mà em perform không tốt bằng khi thi bằng tiếng Anh không? Maybe em thấy kiểu rhetorically tiếng Việt khó hơn tiếng Anh. Cũng không, em nghĩ là kiểu để kiểu dùng rhetoric và để dùng kiểu để illustrate, tiếng Anh nó có nhiều từ để illustrate và có nhiều adjective để nhấn mạnh, và nhiều những cái, không biết, maybe đây là quan điểm của em thôi, nhưng em cảm giác như tiếng Anh có nhiều những cái adjective và những cái cụm từ để illustrate một ý hơn là tiếng Việt, em nghĩ thế. Hoặc có thể tại vì tiếng Việt của em không quá fluent, nó cũng em không biết. I see. Thực ra là bốn cái kho từ của tiếng Việt ấy, nếu như mà chị nhớ đúng thì nó còn nhiều từ hơn cả tiếng Anh nữa. Nhưng mà tại vì người học tiếng Anh lâu năm ấy, chị cũng hoàn toàn hiểu là cái cảm giác là mình đã quá gần gũi và dùng cái ngôn ngữ kia quá nhiều, nó khiến cho cái ngôn ngữ mẹ đẻ của mình nó bị mai một đi. Đấy, thế nên là that's why những bạn học tiếng Anh thì đừng quên là đọc thêm những cái tài liệu bằng tiếng Việt. Đó, và có thể là đọc những cái tiểu thuyết hoặc là sách truyện các nhà văn nổi tiếng để mình làm dồi dào cái vốn từ tiếng Việt của mình lên. Chứ như trường hợp của mình bây giờ là cảm giác là để mà nói một cái đoạn văn nào đấy fully đấy, obviously là hoàn toàn bằng tiếng Việt là bọn mình cũng phải chuẩn bị trước. Đó, nếu mà không chuẩn bị trước thì sẽ rất là khó khăn. Okay. Tại vì bị kiểu cả cấp 3 chỉ nói tiếng Anh với bạn bè trong lớp, rồi đại học cũng thế, nên là nó cũng bị ấy. Okay, we work on it. Okay. I have more reasons to make it a habit of reading news and increasing more input to my arguments. Okay, thank you mọi người đã cho mình và Minh những cái feedback. Okay, mọi người có feedback ở trong phần comment này. Rất là cảm ơn mọi người ngày hôm nay đã tham gia vào buổi tối chủ nhật. Cảm ơn Minh đã dành thời gian cho Team HP để tạo ra cái workshop này. Hy vọng là bọn mình sẽ cùng được gặp nhau nếu mà lịch trình của mình cho phép để tham gia tiếp một buổi là buổi Rebuttal. Okay, thank you mọi người. Minh, em có muốn say bye mọi người không? Yeah. Yes. Tôi cũng hơi tiếc là cái của Minh lại break down đúng lúc, thế nên là mọi người chỉ có thể nhìn thấy qua một cái màn hình nó bị limited là cái điện thoại. Đó. Yeah. Mọi người, phần thông lệ cuối cùng ấy, chúng ta có thể bật camera lên để lưu lại một bức ảnh kỷ niệm. I want to see your faces. Okay. All right, perfect. Những gương mặt đã show up. Ok, bây giờ mình sẽ nói từ gì hả Minh? Em hay dùng từ gì để chụp ảnh? 1, 2, 3. Simple. Ok, 1, 2, 3 cười mọi người. Ok, Minh có thể đếm cho mọi người cười không? Để chị chụp ảnh. 1, 2, 3. Okay, thank you guys so much. Slide của buổi ngày hôm nay thì Minh sẽ gửi lại cho mọi người nhé. Mình sẽ gửi lại cho mọi người recording của buổi ngày hôm nay và những cái reference qua email. Thank you mọi người, chúc mọi người ngủ ngon. See ya. Mọi người.